Mình là Vita đây, mình đang ở đó chính là Hồ Ba Bể. Mọi người cùng khám phá với mình nhé. Let's go! Hồ Ba Bể là thắng cảnh thiên nhiên độc đáo của tỉnh Bắc Cạn và được UNESCO xếp vào danh sách 20 hồ nước ngọt đẹp nhất thế giới, cần được bảo vệ và phát triển. Môi trường sinh thái với vẻ đẹp hoang sơ và những nét văn hóa gắn liền với nhiều sự tích lịch sử huyền thoại cũng là một đặc điểm, khiến nơi đây thu hút được một lượng lớn khách du lịch hàng năm. Hồ nằm giữa lòng núi rừng Việt Bắc, kẹt giữa hai cánh cung Ngàn Sơn và sông Găm. Hồ được thách khúc bởi ba hồ là Bé Lầm, Bé Lù và Bé Lèn nên được gọi là Hồ Ba Bể. Hồ chảy rộng gần 2 km và dài lớn hơn 8 km. Những hòn đảo lớn nhỏ nằm rải rác trong lòng hồ. Mỗi đảo ấy như một khu rừng nhỏ, bởi ở đó có chim, có cây, đặc biệt là có hoa lan rất đẹp, bao bọc lấy hồ là rừng nguyên sinh. Nơi đây chứa đựng những tài nguyên vô cùng quý giá và to lớn về sinh vật học. Đến với Hồ Ba Bể, một trong những hồ nước ngọt tự nhiên lớn nhất Việt Nam, ta như lạc vào cõi mơ. Phong cảnh nơi đây như một bức tranh thủy mặc hữu tình nên thơ. Buổi sáng trong làn sương mờ ảo, cảnh vật huyền ảo đan xen bởi tiếng chim hót và muôn thú gọi bầy. Khi mặt trời lên, sương tan, mặt hồ long lanh yên đậm bóng núi và mây trời lồng lộng. Khí hậu mát mẻ trong lành hòa cùng với cảng sóng thăng bền yên ả của người dân bản xứ, sự độc đáo của phong tục tập quán kết hợp với nhiều nét văn hóa của các dân tộc khác nhau đã tạo nên một vẻ đẹp đặc sắc hiếm có cho vùng Hồ Ba Bể. Hồ Ba Bể còn có những thắng cảnh đẹp gắn liền với nhiều di tích lịch sử và những chiến công hào hùng của dân tộc như động Nạo Pôn, trụ sở Đài Phát thanh Tiếng nói Việt Nam thời kỳ kháng chiến chống Pháp xâm lược. Đến đây du khách còn được thưởng ngoạn cảnh đẹp huyền ảo của Động Tiên, sự trong trẻo mát lạnh của Ao Tiên hay nét mặn mẽ cuồn cuộn của thác Đầu Đẳng. Bao quanh hồ là vườn quốc gia Ba Bể với thảm thực vật phong phú và nhiều loại động vật quý hiếm được ghi tên và sắc đỏ Việt Nam như phượng hoàng đất, gà lôi. Du khách đến Hồ Ba Bể có thể tìm hiểu kỹ hơn về đời sống sinh hoạt của con người dân nơi đây. Ngoài ra, dạo chơi bằng thuyền độc mộc và leo núi tự do cũng là địa điểm hấp dẫn. Những khách tham quan ưa thích khám phá thiên nhiên. Với những ưu thế đặc biệt như vậy, Hồ Ba Bể được coi là điểm du lịch sinh thái quyến rũ còn mang vẻ đẹp hoang sơ trong danh sách các thắng cảnh đẹp của đất nước. Trên hồ có nhiều hòn đảo nhỏ xinh đẹp như đảo Bà Quá, đảo Phong Lan, đảo Ân Mẹ, Ao Tiên vân vân. Đáy hồ không bằng phẳng mà có nhiều núi ngầm, nhiều loài thủy vật và cá nước ngọt sinh sống, có những loài đặc biệt quý hiếm được ghi trong sách đỏ Việt Nam như cá chép kính, cá gầm xanh, cá chim vân vân. Hồ Ba Bể là một kỳ quan thiên nhiên tuyệt đẹp, là nơi lý tưởng cho du khách đến tham quan và trải nghiệm. Hôm nay nhà mình sẽ đi tham quan Ao Tiên, đền Anh Mẹ và đảo Bà Quá. Đầu tiên nhà mình sẽ đi tham quan Ao Tiên. Ao Tiên là một hồ nước nhỏ rộng chừng 3 hecta. Hồ nước này có những mạch nước ngầm thông nhau với Hồ Ba Bể và những hang động gần đó.
Mặc dù nằm cách Hồ Ba Bể khoảng 100 mét nhưng quanh ao tiên luôn đầy ắp nước quanh năm. Ao có hình tròn với các bậc thang bằng đá phủ đầy rêu phong. Xung quanh ao được bao phủ bởi các núi đá vôi và những cánh rừng già của vườn quốc gia Ba Bể. Tất cả tạo nên một khung cảnh đầy bình yên, tĩnh lặng nhưng lại chứa đựng sự bí ẩn thu hút du khách đến với nơi này. Mặt nước ao lúc nào cũng phẳng, trong vắt như một tấm gương soi bóng. Mây trời, ao tiên đầy lãng mạn với những cô gái người dân tộc Tài trong bộ váy áo truyền thống khu nhẹ mái chèo trên những chiếc thuyền đập mộc. Cùng với vẻ đẹp dung dị nhưng vẫn ẩn chứa sự lãng mạn, ao tiên cũng có những truyền thuyết ít ai biết đến được truyền miệng bởi người dân bản địa sinh sống ở nơi đây từ đời này sang đời khác. Thế mình tìm hiểu về truyền thuyết của Ao Tiên. Ngày xưa trong một ngôi làng nọ, có một anh chàng tỷ phu vô cùng tốt bụng, hàng ngày kiếm sống bằng nghề đốn củi. Thế nhưng dù rất chăm chỉ làm việc, nhưng do nhà quá nghèo nên dù đã đến tuổi lấy vợ nhưng vẫn chẳng có cô gái nào trong làng chịu gả cho anh. Một ngày nọ, khi anh đang đốn củi trong rừng thì có một con hươu chạy tới nhờ sự cứu giúp do nó đang bị bác thợ săn đuổi bắt. Anh đã giấu con nai nhỏ vào đống củi của mình và cứu nó thoát khỏi bác thợ săn. Cảm động trước lòng tốt của anh chàng tỷ phu, con nai đã nói cho anh một bí mật để cảm ơn cứu mạng. Nó dặn anh rằng cứ mỗi đêm sẽ có các nàng tiên hạ phàm xuống bờ ao này để tắm rửa sau khi chơi cờ ở trên tảng đá bằng phẳng gần đó. Đến lúc ấy anh hãy nắp và trộn đi một bộ quần áo. Một trong số các nàng tiên sẽ chẳng thể bay về trời được. Tuy nhiên anh không được để cho các nàng nhìn thấy. Theo lời con nai nhỏ, chàng tỷ phu liền làm thê và đã trộm đi bộ quần áo xinh đẹp lộng lẫy nhất. Sau khi tắm xong, các nàng tiên đều lần lượt mặc lại bộ quần áo của mình và bay về trời. Duy chỉ có nàng tiên Út chẳng thể tìm được bộ xiêm y và bay về cùng các chị. Chàng tỷ phu đã đưa cho nàng một bộ quần áo của phàm nhân và ngỏ ý muốn cưới nàng làm vợ. Hai người kết hôn với nhau vài năm sau, hai người có với nhau được một đứa con trai kháu khỉnh. Trong một đêm nọ, chàng tỷ phu nhìn thấy vợ mình nhìn lên bầu trời bằng một ánh mắt đượm vẻ u buồn. Điều đó làm chàng cảm thấy rất đau lòng. Chàng nghĩ rằng mình với cô ấy đã có với nhau một bậc con, chắc sẽ chẳng thể xảy ra chuyện gì được đâu. Cho đến khi vợ hạ sinh xong đứa thứ hai, do quá vô mình mà chàng tỷ phu đã quên lời dặn của chú nai con. Chàng đã đưa lại bộ xiêm y ngày xưa cho vợ xem. Ngay khi thấy bộ xiêm y, nàng đã nói rằng chỉ muốn mặc thử một chút thôi. Nhưng khi vừa khoác bộ váy lên người, nàng đã ôm hai đứa con bay hẳn lên trời. Chỉ còn lại chàng tỷ phu đau khổ ở lại. Chàng kể cho người dân làng nghe về câu chuyện của mình và hàng đêm vẫn đi đến bờ ao nhẫn mong gặp lại vợ và các con. Từ ấy trở đi, người dân những vùng quanh đó liền gọi nơi này là Ao Tiên.
Tiếp theo nhà mình đi tham quan đền Am Mạ. Đảo Quan Mã là một hòn đảo đá vôi nằm trong lòng hồ Ba Bể, có khung hình mai rùa, nhô cao khoảng 30 mét. Giữa mặt hồ Ba Bể, khắp đảo phủ xanh đầy cây cối. Đây là điểm vô cùng thuận lợi để ngắm nhìn cảnh quan thiên nhiên của vùng hồ Ba Bể cùng chim thú chân rừng. Có thể quý khách trước đó sẽ không thể nghĩ rằng sau nhận dạng núi đá vôi sừng sững kia lại có một hồ nước trong xanh, mênh mang giữa đại ngàn và mê hoặc lòng người đến như vậy. Còn một điều đặc biệt mà không thể không nhắc đến khi tham quan hồ Ba Bể, đó là những con thuyền độc mộc. Đây là nét đặc trưng riêng của hồ Ba Bể, được nhân dân trong vùng khoét từ thân cây gỗ duy nhất trên thuyền chỉ có một mái chèo. Nhìn người chèo thuyền ta như đang được xem một nghệ sĩ biểu diễn. Thuyền độc mộc trước đây là phương tiện đi lại duy nhất của cư dân lòng hồ và sông Năng. Người ta dùng độc mộc để chài lưới, di lý củi. Các em nhỏ thì dùng làm phương tiện để đi học. Ngày nay do phát triển du lịch nên họ có thêm một phương tiện nữa là thuyền máy để đưa du khách đi tham quan thông tuyến từ hồ ra sông Năng. Xung quanh hồ là các bản nhà sàn của người Tày. Sau một ngày dạo chơi trên hồ, du khách có thể dừng chân và nghỉ ngơi ở chốn này. Sống trong không khí ấm áp đượm tình, mến khách của bà con dân bản. Nhà sàn ở đây to rộng và thoáng mát, quý khách sẽ được thưởng thức cái món ăn truyền thống của người dân miền núi Ba Bể. Nhấp những chén rượu ngô thơm mùi nếp, các tiết mục đặc sắc của đội văn nghệ thôn Bắc Ngòi chắc hẳn sẽ ngất ngay lòng du khách. Với không khí mát mẻ quang nam của núi rừng và sông nước, du khách có thể tham quan hồ Ba Bể bất cứ thời gian nào trong năm. Đến hồ Ba Bể, du khách không chỉ được tham quan, trải nghiệm về vẻ đẹp thiên nhiên vốn có nơi đây mà còn được thưởng thức những món ăn lịch sử truyền thống, được hòa mình, được khám phá về bản sắc văn hóa của dân tộc địa phương. Trên đảo còn có một ngôi đền vô cùng linh thiêng gọi là đền An Mã, hay còn gọi là đền Am Mạ. Cái tên An Mã dịch theo tiếng Tày có nghĩa là mồ uyên mã đẹp. Theo truyền thuyết mà người dân quanh hồ kể lại, thời xưa trong những chiến tranh giữa nhà Lê và nhà Mạc thất thế nên các tướng lĩnh đã thối lui về phía Bắc. Khi đến động Phun, họ đã tự kết liễu ở trong động. Tiếc thương cho sự anh dũng của các tướng lĩnh, người dân đã lập nên đền An Mã để tưởng niệm nhà họ Mạc. Tuy nhiên vì lo sợ nhà Lê sẽ tàn phá nên đã đập chợt đi thành An Mạ. Du khách muốn tránh xa hỏi những ồn ào náo động của phố thị, những bon chen mệt mỏi trong cuộc sống hàng ngày, thì đền An Mạ chính là một nơi lý tưởng để cho các du khách có thể thoải mái thả mình vào với thiên nhiên và để cho lòng lắng lại. Đền Am Mạ là nơi sinh hoạt tín ngưỡng linh thiêng của người dân vùng Ba Bể nói riêng và của tất cả những vị khách đến với Ba Bể nói chung.
vào mùng 1 âm lịch hàng tháng, người dân quan họ thường lên đạo để thắp hương cầu tài, cầu lộc, cầu bình an, cầu hạnh phúc cho bản thân và gia đình, còn mong những thứ tốt đẹp nhất sẽ đến với mình và những người thân yêu trong một tháng tiếp theo. Và cuối cùng là nhà mình ghé ngang qua đảo Bà Quá. Vì là một đảo nhỏ nên thuyền chỉ ghé qua ngắm nhìn và quay về bến. Nhìn xa xa đảo như một hòn non bộ giữa lòng ba bể xanh biên biếc. Đảo Bà Quá được người dân địa phương gọi là Phò Giám Phải, được hình thành bởi những phiến đá to nhỏ xếp chồng lên nhau, quanh năm cây cối xanh tốt, rễ cây len lỏi ôm trọn những triền đá khiến cây và đá cuốn quýt một thể. Dù giữa sóng nước mênh mông hay mưa giông bão giọt, nó vẫn hiên nhiên tĩnh lặng ở đó, mang cho đời thêm cảnh đẹp thiên nhiên. Tương truyền hai mẹ con bà Quá sống rất nghèo khó trong căn nhà nhỏ ở cuối làng. Một lần hai mẹ con bà thấy một bà lão dễ lỡ rắc rối hô hám đến xin ăn đã giúp đỡ hết mình, trong khi bà lão bị cả làng xui đuổi. Bà lão ăn mày được tiếp đón tử tế mới khuyên hai mẹ con bà Quá lấy chấu rắc quanh nhà. Đêm đến mưa to, gió lớn, cả một vùng đất bao la sụp xuống thành cái hồ lớn nó gọi là hồ Ba Bể. Chỉ có nhà bà Quá rắc chấu là còn nguyên vẹn, nay chính là đảo Bà Quá. Mẹ con bà Quá đã dùng đôi thuyền độc mộc để cứu người dân trong trận đại hồng thủy này. Vì thế hòn đảo không chỉ đơn thuần là cảnh đẹp, nó là lòng người đáng quý trong cuộc sống. Đến với Ba Bể với khí hậu trong lành mát mẻ, với cảnh vật được thiên nhiên ưu đãi, du khách có thể tham gia vào nhiều loại hình du lịch, leo núi dã ngoại, tham quan vịnh cảnh hồ, tìm hiểu đời sống văn hóa dân tộc, nghiên cứu khoa học và du lịch nghỉ dưỡng v.v. Nếu có dịp đi Bắc Cạn thì thử một lần thả hồ trên con thuyền dạo quanh hồ Ba Bể để cảm nhận thiên nhiên tươi đẹp của đất nước hình chữ S nha mọi người. Đừng quên nhấn like nếu bạn thích video này và nhấn đăng ký kênh để đón xem video tiếp theo nhé. Bye bye mọi người.